Trên bầu trời đen thẳm của thế kỷ 21, có một cỗ máy mà ngay cả Raider hiện đại nhất cũng phải cúi đầu bất lực. Đó không phải là một chiếc máy bay bình thường. Đó là B-2 Spirit, bóng ma lặng lẽ của không trung, biểu tượng của sức mạnh tuyệt đối và khả năng răn đe chiến lược toàn cầu của không quân Hoa Kỳ. Khi chiếc B-2 lướt đi trong yên lặng ở độ cao hơn 15.000 mét, không ai biết nó đang ở đâu. Không hệ thống phòng không nào dám khẳng định có thể bắt được tín hiệu phản xạ của nó. Và đó chính là nỗi sợ lớn nhất của mọi quốc gia đối đầu. Một cơn bão hủy diệt có thể ập xuống bất cứ lúc nào, từ bất cứ nơi đâu mà không ai hay biết trước. B-2 Spirit ra đời như một con bài chiến lược tối thượng. Nhưng B-2 Spirit không chỉ là cỗ máy của kỹ thuật siêu việt. Nó là đòn răn đe chính trị sắc bén nhất của Washington. Và quan trọng hơn cả, B-2 không phải là thứ có thể sản xuất đại trà. Chỉ 21 chiếc từng được chế tạo. Mỗi chiếc có giá lên đến 2 tỷ đô la Mỹ, đắt hơn bất kỳ khí tài quân sự nào từng được tạo ra. Đây là thứ vũ khí mà chỉ có cường quốc số một thế giới mới dám sở hữu và sử dụng. Nó là biểu tượng của sức mạnh quốc gia, của thế thượng phong chiến lược không thể bị thách thức. Câu chuyện về B-2 Spirit không chỉ là câu chuyện về một chiếc máy bay. Nó là biểu tượng của chiến lược răn đe toàn cầu kiểu Mỹ, nơi mà sức mạnh công nghệ, tư duy chiến lược và thông điệp chính trị hòa quyện thành một. Liệu nó sẽ xuất hiện trên bầu trời nơi nào? Ai sẽ là mục tiêu tiếp theo của bóng ma này? Phần sau đây, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào hành trình phát triển của B-2 Spirit để hiểu vì sao chiếc máy bay này lại trở thành biểu tượng bất tử trong lịch sử hàng không quân sự thế giới. Trong bóng tối căng thẳng của thời kỳ chiến tranh lạnh, thì Mỹ và Liên Xô đối đầu không ngừng trên nhiều mặt trận. Không quân Hoa Kỳ đối diện một nghịch lý. Họ có thể ném bom hạt nhân vào tận hậu phương địch, nhưng chỉ khi có thể xâm nhập qua lớp phòng không dày đặc. Hệ thống S-300, SE-2, MiG-25 và MiG-31 đã biến bầu trời Liên Xô thành phạm vi tử địa đối với các máy bay ném bom thông thường. Những chiếc B-52 khổng lồ trở thành mục tiêu của radar. Còn B-1A, dù nhanh và uy lực, vẫn có thể bị radar phát hiện dễ dàng. Vậy câu hỏi được đặt ra, làm thế nào để tiếp cận được mục tiêu mà không bị phát hiện, thả bom hủy diệt rồi biến mất? Câu trả lời bắt đầu từ các dự án thí điểm như Half Blue và Tacit Blue. Những mẫu thử nghiệm nhỏ, hình dáng lạ thường, mục đích duy nhất là biến mất trong mắt radar đối phương. Đến cuối thập niên 1970, các nguyên lý đó được đúc kết vào dự án Advanced Technology Bomber ATB. Dự án cao cấp trị giá hàng tỷ đô là trực tiếp thúc đẩy sự ra đời của bóng ma tàng hình B-2 Spirit. Qua các bài nghiên cứu lý thuyết tiên phong từ Ufimsev và Overholser, Northrop lựa chọn thiết kế flying wing, thân liền cánh, không cánh đuôi, tối ưu hóa khí động học và tàng hình. Mọi đường nét đều được vắt nghiêng để tán xạ radar. Các bề mặt bên ngoài được sơn bằng lớp ram hấp thụ sóng radar. Cửa hút khí được giấu kín và đầu xả khí động cơ được thiết kế để giảm dấu vết nhiệt. Không phải ngẫu nhiên mà sau hàng chục giờ mô phỏng và máy tính, hơn hẳn mọi bản mẫu khác, B-2 nổi bật như một con tàu bay trên màn hình radar mà không để lại dấu vết. Năm 1981, căng thẳng địa chính trị và yêu cầu chiến lược khiến không quân Mỹ ký hợp đồng phát triển với Northrop. Dự tính ban đầu là 132 chiếc, nhưng ngay từ đầu, mọi thứ đã không dễ dàng. Thiết kế chưa hoàn thiện, vật liệu mới phát triển. Công nghệ tàng hình đòi hỏi độ chính xác mà khi đó vẫn còn trong giai đoạn thử nghiệm, kéo theo tràn chi phí và chậm tiến độ. Báo cáo Gao cho biết, năm 1989, chi phí đội lên 12 tỷ đô la Mỹ. Lịch trình lùi lại 3 năm do vẫn phải sửa lỗi thiết kế và tái cấu trúc sản xuất. Cuối cùng, số lượng được thu gọn xuống còn 21 chiếc, do chủ nghĩa hòa hoãn hậu chiến tranh lạnh và kinh phí quân sự bị hạn chế. Với hình dáng liền khối và áp lực tàng hình, B-2 trở thành biểu tượng chiến thuật của Mỹ. Máy bay có thể cất cánh từ Whiteman AFB, bay hàng vạn km qua Đại Tây Dương, vượt qua radar đối phương mà không bị phát hiện. Thả bom dẫn đường JDAM như đã thực hiện trong Kosovo và Iraq, rồi quay về như chưa từng bay qua vùng chiến địa. Dù chỉ 21 chiếc, sự hiện diện của B-2 đủ để tạo ra lực răn đe tinh thần, khiến mọi đối thủ phải dè chừng. B-2 đã trở thành biểu tượng bất tử, một triết lý chiến tranh tàng hình toàn cầu, ẩn lặng, bất ngờ và chính xác. Nó không chỉ là vũ khí mà còn là thông điệp chiến lược. Mỹ có thể tấn công từ bất cứ nơi nào, vào bất cứ lúc nào bạn không ngờ tới. B-2 Spirit, biểu tượng tối thượng của sức mạnh ném bom tàng hình thế kỷ 21, là một trong những cỗ máy quân sự phức tạp và đắt giá bậc nhất trong lịch sử hàng không thế giới. Khi nhìn vào thông số kỹ thuật chi tiết của nó,
Người ta có thể hiểu vì sao không quân Hoa Kỳ luôn coi B-2 là vũ khí không thể thay thế trong các chiến dịch răn đe chiến lược toàn cầu. Trước hết là kích thước khổng lồ nhưng cực kỳ tinh vi. Sải cánh lên tới 52 mét, tương đương chiều dài của một sân bóng đá mini. Trong khi chiều dài thân máy bay chỉ vỏn vẹn 21 mét và cao khoảng 5 mét. B-2 sở hữu sải cánh lên tới 52 mét. Một con số ấn tượng ngay cả với các máy bay vận tải hạng nặng như C-130 hay C-17. Về động cơ, B-2 Spirit được trang bị 4 động cơ tuốc pin phản lực General Electric 118 GE, không có buồng đốt sau. Điều đặc biệt giúp giảm thiểu phát xạ hồng ngoại và dấu hiệu nhiệt, khiến đối phương khó phát hiện hơn. Tổng lực đẩy của 4 động cơ này đạt khoảng 77 km/kN mỗi chiếc, giúp B-2 có thể bay với tốc độ hành trình khoảng 900 km, tức xấp xỉ tốc độ cận âm. Dù không phải là máy bay nhanh nhất, nhưng chính sự lặng lẽ và khả năng tàng hình mới là vũ khí đáng sợ của B-2. Tầm bay của B-2 lên tới 11.000 km mà không cần tiếp nhiên liệu, đủ để nó cất cánh từ căn cứ Mỹ, bay thẳng tới mục tiêu sâu trong lãnh thổ châu Á hoặc châu Âu và quay về mà không cần hạ cánh giữa đường. Khi được tiếp nhiên liệu trên không, con số này thậm chí có thể tăng gấp đôi, biến B-2 thành cỗ máy đánh phá toàn cầu đích thực. Chân bay tối đa của B-2 đạt trên 15.000 m, giúp nó bay cao hơn nhiều loại tên lửa phòng không chiến thuật hiện nay. Trọng lượng rỗng của B-2 Spirit đạt 71,7 tấn, tức chỉ riêng phần thân và hệ thống đã gần bằng trọng lượng tối đa cất cánh của nhiều loại tiêm kích hạng nặng như Su-35 hay F-15. Khi được nạp đầy nhiên liệu và vũ khí, B-2 đạt trọng lượng tối đa lên tới 176 tấn, cho phép nó mang khối lượng bom đạn khổng lồ lên tới 18 tấn trong 2 khoang vũ khí nội bộ mà không làm ảnh hưởng đến độ tàng hình. Về khả năng mang vũ khí, B-2 là một căn cứ hủy diệt bay đúng nghĩa. 2 khoang vũ khí nội bộ của nó có thể chứa tới 16 tên lửa hành trình hạt nhân AGM, 129 ACM hoặc 16 quả bom hạt nhân B-61, B-83. Trong nhiệm vụ thông thường, nó có thể mang 80 quả bom dẫn đường GDAM 500 LB hoặc 16 quả GBU-3 11-2000 LB để tiêu diệt các mục tiêu cứng như bunker, cơ sở hạ tầng kiên cố. Đặc biệt, B-2 là máy bay duy nhất có thể mang bom xuyên bunker GBU-50-71 nặng tới 13,6 tấn. Vũ khí có thể xuyên sâu hàng chục mét vào lòng đất, phá hủy các cơ sở hầm ngầm quan trọng của đối phương. Về hệ thống điện tử, B-2 sở hữu radar mảng pha chủ động AESA tinh vi, hệ thống tác chiến điện tử hiện đại giúp nó gây nhiễu, lừa radar đối phương, cùng mạng cảm biến đa hướng phát hiện sớm mối đe dọa từ xa. Tổng thể những thông số này tạo nên một cỗ máy chiến lược gần như vô hình giữa bầu trời, thứ mà đối phương khó lòng phát hiện, khó bắn hạ và càng khó ngăn chặn trước khi nó hoàn thành nhiệm vụ tấn công phá hoại sâu trong lòng lãnh thổ. Chính nhờ sức mạnh tổng hợp giữa thiết kế tàng hình, tầm bay xa, tải trọng lớn và khả năng mang vũ khí đa dạng mà B-2 Spirit đến nay vẫn là quân bài chiến lược chủ lực của Không quân Hoa Kỳ. Sự kết hợp giữa kỹ thuật siêu việt, thiết kế khí động tối ưu và sức mạnh vũ khí biến nó thành công cụ chủ lực trong mọi kế hoạch tác chiến sâu, tấn công phủ đầu và răn đe hạt nhân của Hoa Kỳ. Nếu có một biểu tượng nào thể hiện trọn vẹn triết lý chiến tranh hiện đại của Mỹ, đó chính là thiết kế của B-2 Spirit. Không giống bất kỳ máy bay ném bom nào từng xuất hiện trong lịch sử, B-2 mang dáng vẻ kỳ lạ như cánh rơi. Một phi thuyền lạ lùng bước ra từ tiểu thuyết khoa học viễn tưởng, nhưng ẩn sau hình dạng ấy là một triết lý chiến lược lạnh lùng, tàng hình tuyệt đối, đột kích bất ngờ, áp chế phòng không đối phương ngay từ giây đầu tiên. Thiết kế Flying Wing, tức toàn bộ thân và cánh liền khối, không hề có đuôi đứng hay đuôi ngang, đã loại bỏ gần như mọi bề mặt phản xạ radar truyền thống. Không còn các cánh thăng bằng, càng đáp lộ ra ngoài, hay cửa hút gió phô trương như B-52 hay B-1. B-2 chỉ còn những đường cong trơn mượt, vuốt nghiêng chuẩn xác từng góc độ để sóng radar đối phương bị tán xạ về mọi hướng, trừ phía trở về anten thu nhận. Đó không phải là ngẫu nhiên. Mỗi đường nét trên B-2 được quyết định bởi hàng trăm giờ tính toán từ các siêu máy tính Cray 2 và Cray XMP thập niên 80, thời mà sức mạnh máy tính còn hạn chế, để tạo ra hình dáng khó phát hiện nhất trước radar băng X và S. Cửa hút khí của động cơ General Electric 118 được giấu kín trên lưng cánh, che chắn bởi tấm tán xạ sóng radar dạng răng cưa. Khí nóng thải ra từ động cơ cũng được dàn mỏng qua khe hẹp trên lưng cánh, giảm tối đa dấu vết hồng ngoại khi bị tên lửa IRST Infrared Search and Track dò tìm. Bề mặt vỏ máy bay được phủ lớp sơn RAM Radar Absorbent Material thế hệ mới nhất, hấp thụ năng lượng radar thay vì phản xạ.
khiến B2 như tan biến trong không gian vô hình. Chính vì thiết kế này mà B2 không cần phải bay thấp để tránh radar mặt đất như B1 Lancer. Nó có thể ung dung lượn ở độ cao hơn 15.000 m, nơi mỏng khí quyển giúp tiết kiệm nhiên liệu, kéo dài hành trình lên tới 11.000 km mà không cần tiếp nhiên liệu. Điều này mở ra chiến lược hoàn toàn mới. Tấn công bất ngờ vào sâu trong lòng kẻ địch, thả bom JDAM hoặc B-6112 hạt nhân ngay giữa trung tâm chỉ huy mà không radar nào phát hiện, rồi rời đi trong tĩnh lặng. Thậm chí khi radar đối phương phát hiện một vật thể lạ, B2 đã ở cách xa hàng trăm km kịp hoàn thành nhiệm vụ. Chính sự kết hợp giữa thiết kế khí động học tàng hình, vật liệu RAM thế hệ mới và công nghệ điện tử kiểm soát bay đã giúp B2 trở thành cỗ máy ném bom tàng hình đầu tiên và duy nhất trên thế giới có thể xuyên thủng mọi lưới lửa phòng không mạnh nhất. Dù vậy, cái giá phải trả là độ ổn định tự nhiên rất thấp. Máy bay sẽ chòng chành hoặc mất cân bằng nếu không có sự điều chỉnh liên tục của hệ thống điện tử. Điều khiến nhiều người ngạc nhiên nhất khi nhìn vào B2 Spirit chính là sự thiếu vắng hoàn toàn của cánh đuôi, bộ phận mà mọi máy bay hiện đại đều coi là yếu tố không thể thiếu để giữ thăng bằng và điều chỉnh hướng bay. Vậy tại sao B2 vẫn có thể lặng lẽ lướt qua bầu trời, ổn định và vững chãi như một bóng ma vô hình, trong khi không hề có cánh đuôi để điều khiển? Bí mật nằm ở hai yếu tố then chốt: thiết kế khí động học Flying Wing và hệ thống điều khiển điện tử Fly-by-wire cực kỳ tiên tiến. Với dạng Flying Wing, tức thân liền cánh, toàn bộ phần thân của B2 được thiết kế để vừa tạo lực nâng, vừa giữ cân bằng khí động học. Cánh máy bay có độ cong và góc nghiêng được tính toán cực kỳ chính xác, giúp phân bổ luồng khí đều đặn dọc theo sải cánh rộng tới 52 m, nhờ đó giảm thiểu hiện tượng xoáy lốc hay lực cản lệch tâm, những yếu tố có thể khiến máy bay mất ổn định khi không có cánh đuôi. Chiều dài sải cánh khổng lồ lên tới 52,4 m của B2 không phải ngẫu nhiên mà có. Mỗi góc cong, mỗi đường uốn lượn của mép cánh đều được thiết kế kỹ lưỡng để luồng khí trượt đều khắp bề mặt, tạo ra lực nâng mạnh nhưng không gây xoáy lốc, nguyên nhân làm máy bay mất ổn định. Mép trước cánh hơi cong xuống giúp phá vỡ các luồng khí xoáy ngay từ đầu, còn mép sau được bố trí các cánh lái nhỏ gọi là ailerons, thứ thay thế hoàn toàn cho cả cánh lái ngang pitch, cánh lái dọc, yaw và cánh lật ngang row của máy bay truyền thống. Khi muốn bay lên cao, hai ailerons cùng hạ xuống để tăng lực nâng. Khi muốn rẽ trái, aileron bên trái hạ xuống, còn bên phải nâng lên để tạo lực xoắn quanh trục dọc. Tất cả chuyển động này đều được điều khiển bằng hệ thống điện tử Fly-by-wire, vì chỉ có máy tính mới có thể xử lý đủ nhanh để giữ cho B2 bay ổn định trên bầu trời. B2 vốn rất khó tính khi bay, chỉ cần gió xoáy nhẹ hoặc thay đổi tải trọng trong khoang cũng có thể làm máy bay chao đảo. Vì thế, toàn bộ hoạt động giữ ổn định bay được giao cho hệ thống Fly-by-wire cực kỳ hiện đại. Các cảm biến và máy tính liên tục đo đạc tốc độ, góc tấn, lực gió, độ nghiêng, rồi điều chỉnh tức thời các ailerons để máy bay luôn duy trì trạng thái ổn định mà phi công không cần can thiệp bằng tay. Hệ thống này xử lý tới hàng trăm phép tính mỗi giây, vượt xa khả năng phản ứng con người, giúp B2 giữ được độ cân bằng hoàn hảo dù không có cánh đuôi. Hàng trăm phép tính được thực hiện để xác định xem các ailerons cần nghiêng góc bao nhiêu để bù lại những thay đổi này, đảm bảo B2 luôn bay thẳng, êm ái mà phi công không phải vất vả điều chỉnh. Trên thực tế, một người điều khiển bình thường không thể lái được B2. Nếu không có sự hỗ trợ của hệ thống này, máy bay sẽ ngay lập tức rơi vào trạng thái mất kiểm soát vì sự thiếu vắng cánh đuôi khiến nó cực kỳ nhạy cảm với mọi sự nhiễu loạn của không khí. Chính nhờ sự kết hợp giữa hình dáng cánh liền khối giúp giảm diện tích phản xạ radar và bộ điều khiển điện tử siêu việt này mà B2 trở thành cỗ máy tàng hình lý tưởng, có thể bay xa hàng chục ngàn km xuyên lưới phòng không đối phương mà vẫn duy trì sự ổn định tuyệt đối. Một minh chứng cho việc khi nghệ thuật khí động học và kỹ thuật điện tử hội tụ, điều tưởng như bất khả, như việc bay mà không cần cánh đuôi, lại trở thành hiện thực. Lớp sơn trên B2 Spirit không đơn giản chỉ là lớp phủ bảo vệ bề mặt khỏi ăn mòn hay tác động môi trường như những loại máy bay thông thường. Đây chính là một trong những yếu tố cốt lõi làm nên khả năng tàng hình trứ danh của bóng ma bầu trời này. Bề mặt của B2 được phủ một lớp sơn hấp thụ sóng radar đặc biệt, gọi là RAM, Radar Absorbent Material. Loại vật liệu có cấu trúc phân tử thiết kế riêng để bẫy và triệt tiêu năng lượng sóng radar khi va chạm vào máy bay. Khi radar đối phương quét qua, thay vì phản xạ lại tín hiệu giúp xác định vị trí mục tiêu, phần lớn năng lượng sóng này bị hấp thụ hoặc tán xạ ngược, khiến B2 hiện lên cực mờ nhạt hoặc thậm chí vô hình trên màn hình điều khiển. Điều đặc biệt hơn là lớp sơn RAM này không phải chỉ sơn một lần là xong. Sau mỗi chuyến bay dài hoặc nhiệm vụ kéo dài, kỹ thuật viên tại căn cứ Whiteman phải kiểm tra tỉ mỉ từng cm vuông bề mặt để đảm bảo lớp vật liệu không bị chóc, nứt hay bong ra.
vì chỉ một vết xước nhỏ cũng có thể khiến sóng radar phản xạ lại mạnh hơn, làm lộ vị trí của máy bay. Công tác bảo trì này khiến chi phí vận hành B-2 rất đắt đỏ, nhưng cũng giúp giữ vững khả năng tàng hình hoàn hảo, thứ vũ khí quan trọng bậc nhất khi thâm nhập sâu vào không phận kẻ địch. Ngoài ra, bề mặt của B-2 còn được thiết kế tối ưu hóa khí động học với các góc cạnh vát chéo, tránh hoàn toàn các góc vuông hay chi tiết lồi lõm, vì đây chính là nơi dễ phản xạ sóng radar nhất. Mọi chi tiết, từ nắp bánh hạ cánh, mép cánh đến các cửa hút gió động cơ, đều được thiết kế liền lạc, khép kín tuyệt đối để không tạo ra điểm phản xạ radar. Cùng với lớp sơn ram, điều này giúp tiết diện phản xạ radar RCS của B-2 chỉ tương đương một con chim nhỏ, khiến ngay cả các hệ thống radar tầm xa tối tân nhất hiện nay của Nga hay Trung Quốc cũng rất khó phát hiện ra nó khi đang bay ở chế độ tàng hình cao. Không chỉ hấp thụ sóng radar, lớp sơn và vật liệu vỏ của B-2 còn có khả năng làm giảm bức xạ hồng ngoại, một yếu tố quan trọng khác trong cuộc chiến chống lại tên lửa tầm nhiệt. Nhờ lớp phủ cách nhiệt đặc biệt này, khí nóng từ động cơ khi thoát ra khỏi cửa xả đã được làm nguội đáng kể, giảm nguy cơ bị cảm biến hồng ngoại của đối phương khóa mục tiêu. Chính sự phối hợp giữa thiết kế khí động độc đáo, vật liệu ram và lớp sơn đặc biệt này đã biến B-2 thành bóng ma thực sự, lặng lẽ luồn sâu vào lãnh thổ đối phương mà gần như không ai có thể nhận ra sự hiện diện của nó. Đây chính là thứ đã giúp B-2 Spirit trở thành nỗi ám ảnh chiến lược trên mọi bầu trời mà nó bay qua. Công nghệ tạo ra lớp sơn hấp thụ sóng radar RAM trên B-2 Spirit là một trong những bí mật quân sự được bảo vệ nghiêm ngặt nhất của không quân Hoa Kỳ, vì nó đóng vai trò then chốt trong việc duy trì khả năng tàng hình siêu việt của máy bay này. Về bản chất, lớp vật liệu này được pha trộn từ polymer đặc biệt với các hạt vi mô kim loại hoặc gốm sứ dẫn điện, sắp xếp ngẫu nhiên hoặc theo cấu trúc tinh thể để khi sóng radar chiếu tới, năng lượng điện từ sẽ bị dàn trải, hấp thụ vào trong vật liệu, thay vì dội ngược trở lại radar đối phương. Quá trình sản xuất lớp RAM đòi hỏi độ tinh khiết và chính xác rất cao. Các hạt vật liệu nano trong sơn phải đồng đều về kích thước, phân bố chính xác để tạo nên hiệu ứng hấp thụ điện từ tối đa ở dải tần radar quân sự. Đồng thời, vật liệu sơn cũng phải chịu được sự giãn nở nhiệt lớn khi máy bay bay ở tốc độ cao, áp suất thấp của tầng bình lưu mà không bị rạn nứt, vì chỉ một vết nứt nhỏ cũng có thể phá hỏng khả năng tàng hình của B-2. Đặc biệt, để tạo ra sự hấp thụ sóng radar trên nhiều tần số khác nhau, từ băng tần X của radar kiểm soát hỏa lực đến băng tần L của radar cảnh báo sớm, lớp RAM này phải được chế tạo theo mô hình đa lớp. Mỗi lớp vật liệu bên trong hấp thụ một dải tần nhất định. Kỹ thuật này giống như việc bọc một chiếc áo khoác nhiều lớp, mỗi lớp bắt một loại tín hiệu điện từ khác nhau để triệt tiêu hoàn toàn sóng phản xạ trở lại radar địch. Công nghệ này cực kỳ phức tạp và đến nay chỉ có Mỹ làm chủ hoàn toàn, trong khi các quốc gia khác như Nga hay Trung Quốc vẫn đang cố gắng phát triển những lớp RAM có chất lượng tương tự cho Su-50, 7 hay J-20, nhưng vẫn chưa đạt tới độ tinh vi như B-2. Vì tính chất phức tạp và nhạy cảm này, công tác sơn phủ và bảo dưỡng lớp RAM không thể tiến hành ở bất cứ đâu, mà chỉ được thực hiện tại các cơ sở đặc biệt, với quy trình cực kỳ nghiêm ngặt. Mỗi lần máy bay hoàn thành nhiệm vụ, lớp RAM đều được kiểm tra bằng laser để phát hiện các điểm mỏng, bong tróc hay tổn hại do mưa, bụi, va chạm. Sau đó được đội ngũ kỹ thuật viên tinh chỉnh, vá sửa thủ công bằng tay, đảm bảo độ dày và tính chất điện từ đồng đều tuyệt đối. Dù B-2 Spirit được ca ngợi là biểu tượng tối thượng của sức mạnh không quân Mỹ, cỗ máy này không hoàn toàn bất khả chiến bại và cũng mang trong mình những điểm yếu chí tử. Đầu tiên chính là chi phí vận hành khổng lồ. Một chiếc B-2 có giá chế tạo hơn 2 tỷ đô la Mỹ, đắt hơn bất kỳ máy bay quân sự nào trong lịch sử. Chỉ riêng việc bảo dưỡng lớp phủ tàng hình sau mỗi lần bay đã đòi hỏi hàng trăm giờ lao động và thiết bị chuyên dụng, khiến chi phí vận hành mỗi giờ lên tới gần 150.000 đô la, một con số làm đau đầu cả Lầu Năm Góc. Ngoài ra, thiết kế tàng hình cánh bay liền khối, dù giúp giảm phản xạ radar, lại khiến B-2 dễ bị mất ổn định khi gặp trục trặc hệ thống điều khiển điện tử. Không có cánh đuôi để tự cân bằng như máy bay thông thường, B-2 hoàn toàn phụ thuộc vào hệ thống fly-by-wire để giữ ổn định trên không. Nếu phần mềm hoặc cảm biến gặp sự cố, máy bay có thể rơi vào trạng thái không kiểm soát. Điều này từng xảy ra vào ngày 23 tháng 2 năm 2008 tại căn cứ Anderson, Guam, khi một chiếc B-2 mang số hiệu AV-12 đã rơi ngay sau khi cất cánh. Nguyên nhân sau này được xác định là do độ ẩm cao khiến hai cảm biến áp suất khí quyển ngoài trời bị lỗi, truyền dữ liệu sai cho máy tính bay. Hệ thống kiểm soát bay dựa vào dữ liệu sai lệch này đã điều chỉnh cánh tà sai hướng, khiến máy bay chúi mũi xuống đất và nổ tung chỉ vài giây sau khi rời đường băng.
Đây là vụ mất B2 duy nhất trong lịch sử, nhưng đủ để khiến toàn bộ phi đội còn lại phải tạm ngừng bay để kiểm tra kỹ lưỡng. Ngoài sự cố này, B2 còn bị hạn chế khi tác chiến trong điều kiện khí hậu xấu. Lớp sơn hấp thụ radar rất nhạy cảm với độ ẩm và nhiệt độ, khiến máy bay phải bảo quản trong nhà chứa đặc biệt khi không sử dụng. Tất cả những điều này khiến B2 dù là biểu tượng sức mạnh, cũng là minh chứng cho nghịch lý chiến tranh hiện đại. Để tạo ra vũ khí bất khả chiến bại, con người phải chấp nhận sự mong manh của chính nó trước những sai sót kỹ thuật nhỏ nhất. B2 Spirit không chỉ là cỗ máy bay ném bom tàng hình, nó là biểu tượng của sự táo bạo, công nghệ vượt thời đại và tham vọng chiến lược của không quân Hoa Kỳ trong kỷ nguyên mới. Suốt hơn 3 thập kỷ hiện diện, B2 đã âm thầm bay qua những bầu trời khắc nghiệt nhất, mang theo những thông điệp răn đe không lời đến mọi đối thủ tiềm tàng. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại.